Chào mừng bạn đã đến với tab game của Anti Stress Buddy. Ngày hôm nay mình tôi sẽ chơi Subway Surf, Granny Christmas, Horror Brawl, một số game khác. Mời các bạn đón xem. What the fuck, bro? Lỗi. Chữ U này, jump. Dòng chữ hôm nay phải thực tập là jump. Má, lại quả dây này à? Sao đen thế nhờ? Thế mà vẫn bị cuốn vào. Điêu thật. Rồi, mình thành dòng chữ rồi đây. Gì đấy? Random boss. Đây rồi, double coin ạ. Cái này không cần lắm. Double coin. Đã được một coin.
Ui, nhiều cái hộp bí ẩn đấy. Tiếp theo, Granny Christmas. Chúng ta có động cơ này, một cái búa này, ắc quy này, khá là đầy đủ thôi. Want to play hide and seek? Oh, what the fuck? Bro.
xô trong ngục tội. Ô, mẹ nghe tiếng nha. Nghe tiếng mới nhá. Bên gần à. Gần định bỏ mẹ. Ô ô ô. Mày định làm gì? Khóc. Ăn bố mày dễ lắm đấy. Shit thật, hết mẹ máu rồi. Súng thì ngon đấy nhưng mà hết máu rồi. Cứu cứu cứu. Không có máu này. Xin hít máu đấy bạn. Nào đấm mình vỡ mồm mất. Đây skin này. Còn 5 người thôi. À 4 người nữa thôi. Giao lưu tí nhờ. Sao nào giao lưu tí. Chết với bố. What the fuck, bro? Không có đường ra. Má. Đang tìm gì? Chào nha.
chơi nhiều quá. Con này chơi chơi rồi. Yes, dear. Look on their faces when they see me walking on water. Phải lên lấy bát thịt. Thank you.
xuống đây. Chết thật, dù đây là một cụt đấy. Đâu đâu, nó đi đâu rồi? Khả năng chắc ngủ trong vào trong cái phòng này. Doesn't seem right here. What the fuck? Quả ui nó đuổi đến tận đây rồi. Ố, nhầm à? Ố, quá. Mẹ hồi sinh từ đây à? Đủ ba. The fuck bro. Tiếp theo GTA.
In these days of moral hypocrisy, certain valuable commodities can be hard to import. On its approach to the airport tonight, a light aircraft will pass over the bay. It will drop several packages into the water. Make sure you pick them up before anyone else does. The bot. Ui. À, siêu xe. Để xem đường đã. Đi thẳng này. Đến đường to là. I was born an angel, maybe if possible, but a man is born. A man to tuck his babies into the bed, but for his bed, he needs something magical. Oh, the fuck! So he starts flirting with the secretary. Đúng rồi, phải dừng đường cho anh hiểu không? Thôi ơ. Ôi, không phải chỗ này. Nhầm hàng rồi. Nó không phải bay đâu. Mẹ vứt vớ vẩn đấy. Hai sao rồi. The fuck bro. Vãi lìn ba sao rồi. Mình này có 4 sao. What the fuck. Donald Love. Oh shit. Này thì ai dám chạy. Sợ thật đấy. Cho 5 sao vào mồm luôn. Ôi bạn ơi. Please. Cố gắng lết. Phải cố gắng lết đến nơi. Thôi rồi, chai rượu ngủ. Mẹ trên đường nhớ xe nào luôn. Sắp đến nơi chưa? Sắp đến nơi rồi. What the fuck cho tao nghe.
No. What? Chơi bài lâu phai nhẹ nhàng thôi. 3, 2, 1. Fuck that shit. Game tiếp theo, Slarina. Thank you.